Chào mừng các bạn đã đến với review 3D hay. Ở cuối tập trước, Mục Vân cùng với Trần Nhiễm đã lên đến chỗ tứ tượng huyễn sát trận khiến hai người đều cảm thấy sững sờ. Nhưng sau đó thì Mục Vân cũng bình tĩnh lại và nhanh chóng chọn một lối đi cho mình và bước vào trong đó. Trần Nhiễm nhìn thấy cũng muốn đi theo Mục Vân, nhưng khi hắn bước vào thì cánh cửa đã đóng lại. Sau đó Trần Nhiễm cũng nhanh bước vào cánh cửa cuối cùng. Trong nháy mắt, bóng dáng hắn xuất hiện ở một không gian xa lạ tối tăm, thiên khí xung quanh cực kỳ kinh khủng. Lúc này, xung quanh có một âm thanh lạ vang lên, ngươi đã đến. Khi thấy được Mục Vân ở phía đối diện, Trần Nhiễm lập tức khó chịu và nói, là ngươi, sao dám xuất hiện ở trước mặt ta? Thấy thế, Mục Vân cũng bình tĩnh nói, đừng có gấp, để ta nói cho ngươi biết đây là đâu. Ngươi nên nhớ trong cơ thể ta có Cửu Linh Đoạt Thiên Bia, mà tấm bia đá này chính là khối thứ hai của nó. Ta nghĩ nó phải là bảo bối gì hiếm có lắm, nếu không tại sao ngươi và Bạch Đường vội vàng như vậy, cả Cổ Phi Dương cũng không che giấu tu vi của mình nữa. Tiếp tục, Mục Vân nhìn về phía tứ tượng huyễn sát trận rồi nói, cái này được chia thành 4 hướng trận pháp, Đông Thanh Long, Tây Bạch Hổ, Nam Chu Điểu, Bắc Huyền Vũ, mà cái gọi là huyễn sát trận chính là sát trận chân chính, mà ở đây chỉ có hai ngươi có thể ra ngoài. Nếu ngươi thừa nhận thất bại mà không chiến đấu, ngươi vẫn có thể sống sót, nhưng ta biết ngươi không thể thừa nhận thất bại. Nghe được lời này của Mục Vân, Trần Nhiễm cười lớn và nói, Mục Vân, ta không muốn nói ngươi rất là phiền phức đâu. Ta cứ nghĩ sẽ lấy mạng được ngươi trước mặt mọi người, nhưng ngươi sẽ tức giận mà bộc lộ ra Cửu Linh Đoạt Thiên Bia, nên trước giờ ta không dám làm. Nhưng bây giờ trong trận pháp này sinh tử chỉ có hai người chúng ta quyết định, ngươi cho rằng ta sẽ có cơ hội nhận thua sao? Thấy thế, Mục Vân liền vội đáp, không, ta nói ngươi, căn bản không có khả năng chịu thua. Nghe đến lời này, Trần Nhiễm vô cùng tức giận nói, ngươi không muốn sống nữa phải không? Lời nói vừa dứt, hắn liền tung ra một cây trường thượng với sát khí đầy người muốn đánh tới Mục Vân. Lúc này, hắn ta lên tiếng, hạ phẩm thánh khí, bối cảnh của Huyền Không Sơn đều nằm ngoài sức tưởng tượng của ngươi. Ngươi làm như vậy chẳng qua là đang tự tiêu diệt mình thôi. Nhìn thấy thế, Mục Vân tay cũng cầm Tiềm Long kiếm trong tay và nói, Mục Vân ta vĩnh viễn sẽ không quên mối hận thù với Huyền Không Sơn, cả đời ta nhất định sẽ dùng máu để rửa sạch. Nghe được lời này, Trần Nhiễm bỗng thất kinh, hắn nghĩ Huyền Không Sơn từ khi nào đắc tội Mục Vân, rồi hắn nói, ngươi nghĩ nhiều quá rồi đấy. Lời nói vừa dứt, hắn liền cho thi triển cây thương trượng của mình khiến không gian chấn động, thiên địa biến sắc, trực tiếp hướng thẳng tới Mục Vân. Mục Vân sát khí cũng dữ dội và lên tiếng, lấy thương đấu với kiếm, để xem thương pháp của ngươi lợi hại hay là kiếm của ta lợi hại. Trong khoảnh khắc này, hai người cứ chiến đấu qua lại với tốc độ cực nhanh khiến đất rung núi chuyển. Cùng lúc đó, ở phía bên kia là Cổ Phi Dương và Bạch Đường. Nhìn thấy Cổ Phi Dương, Bạch Đường liền lên tiếng, đã lâu không gặp, trận trước ta thua ngươi, lần này ta không muốn sẽ như vậy. Thấy thế, Cổ Phi Dương cũng đáp lại, ta cũng vậy, Huyền Không Sơn xưa nay cường đại, ngươi trở thành đại đệ tử Huyền Không Sơn quả thật là tốt, chỉ là so với đánh với ngươi, ta thà đánh với Chu Á Huy còn hơn. Ta nghe nói hắn đã mất mạng khi thử luyện ở Di Chỉ Cổ Long, thật đáng tiếc, có lẽ cả đời chỉ có hắn có thể đuổi kịp ta. Đến đây là hết tập 342 Vô Thượng Thần Đế. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.